chào các bạn, mình là Ngọc Han đây, còn đây là mình Nguyễn Linh. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm slime nha. Rồi đầu tiên chúng ta sẽ có quan trọng nhất đó là dung dịch rơ miệng, thứ hai là nước, thứ ba là đồ khuấy. Đồ khuấy ở đây đồ đựng để khuấy. Gì lấy cái gì thì nhựa đi màu trắng đợi mình tí. Rồi mình đã đi lấy thìa. Thứ nhất là đồ đựng, thứ hai là dung dịch rửa miệng, thứ ba là nước, thứ tư là đồ khuấy, thứ sáu thứ năm là màu nước nha, màu nước. Chết rồi, cái gì ạ? Thứ sáu là hồ nước, thứ bảy là pháo ném bé. Bạn nào không có thì cũng không sao nhé, cho nó thơm mà các bạn có thể xịt nước hoa thơm. Và các bạn cũng có thể chuẩn bị một cái hũ đựng dung dịch rơ miệng như thế này, pha vào nước như thế này. Rồi bắt đầu làm nào. Đây là cái slime mà bọn mình đã làm trước. Chờ xong lấy ra được liền. Rất là đây. Bỏ ra đây. Không sao đâu, kệ nó tí nhỏ nồng đậm nhiều. Khuấy nó thành. Rồi. Đây, đầu tiên mình sẽ bỏ cái gì vô chứ? Đầu tiên thì chúng ta sẽ bỏ hồ chứ, bạn Nguyễn Linh sẽ giúp mình bỏ hồ. Trời ơi, đi bỏ hết rồi. Hả? Bỏ hết rồi, sao nhiều vậy? Hết rồi lấy gì mà học? Trời ơi, sướng vậy. Thôi. Giống gì? Ngày đây, đó là bạn Nguyễn Linh đã giúp mình bỏ nửa chai hồ. Đây nha các bạn, bỏ nửa chai nha các bạn. Bạn nào muốn bỏ nhiều thì cứ tùy các bạn thôi. Nhưng mà số lượng thì nó bỏ nửa là nó sẽ tốt nhất, đỡ phí để cho các bạn học nữa. Giờ mình sẽ không quay mình nữa mà mình sẽ quay cái slime nha. Dừng là chưa. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bỏ nước vào thôi. Các bạn để bỏ dừng. Xin lỗi các bạn vì nó trục trặc kỹ thuật một xíu. Cái này thì chúng ta sẽ bỏ nước bằng hai cái nắp này các bạn. Hai cái nắp của nước Aquafina. Nếu như các bạn làm thành công thì nó sẽ như vậy. Cách làm slime súp. Đây là slime súp. Đây là làm slime súp hay slime dẻo? Làm slime súp như thế nào? Thì bỏ nhiều dung dịch hơn nữa. Các bạn nhớ nhé, làm slime súp là phải bỏ nhiều dung dịch vô miệng nhé. Còn đây là slime dẻo, vừa phải nhiều. Thôi 3 cái đi các bạn ạ. Ba nắp. 3 nắp nha các bạn. 3 nắp đi. 2 nắp không đủ. Chúng ta sẽ bỏ 3 nắp nước. 3 nắp nước. Còn nếu bạn làm một chai hồ thì bỏ tương đương với một chai hồ nhé. Là bao nhiêu? Là tương đương với một chai hồ thôi. Bằng tương đương với 2 chai hồ. Bỏ một chai hồ là các bạn bỏ hai cái chai hồ nước. Ý là 2 cái nước bạn đổ vào đây này nha. Rồi tiếp theo bạn Nguyễn Linh sẽ giúp mình đổ dung dịch rửa miệng. Đó bao nhiêu? Đầu tiên là bỏ một giọt trước. Bỏ màu nữa. Chọn này nè. Bỏ dung dịch rửa miệng trước, làm xong rồi mới bỏ màu chứ. Làm xong rồi mới bỏ màu chứ. Nhưng muốn xem nó trông như thế nào. Trông phải làm như thế này chứ. Ít thôi. Bây giờ trong mà sao mình sẽ thích màu đỏ mà. Đủ đó rồi. Vừa làm xoay này vừa quay cho các bạn, vừa bán hàng cho các bạn. Đây, quay cận nha. Sao mà thấy được nhỉ?
Đây. Nó hình như nó hơi đục. Nó hơi đục. Giờ mình sẽ khuấy nó lên. Đi lấy gì để quay hết. Thôi bỏ đi. Rồi. Tôi không làm trong được. Làm trong mới để thấy khuấy cả. Cho bỏ không khuấy này. Giờ khuấy cho nó đẹp. Khuấy cho đều vào. Giờ không phải là trong nữa mà màu nó rất là đặc. Thôi kệ nó, đẹp là được. Để cho thành công là được các bạn nhỉ. Rồi tiếp theo ta bỏ dung nhịp ra miệng. Đầu tiên là một giọt trước nhé. Một giọt. Rồi nè, Khuấy lên. một giọt chưa đủ đâu. Đủ. Đi làm luôn phải biết đấy. Làm dẻo phải cẩn thận, phải khuấy rất là mỏi tay. Dơ lên thử. Rồi chưa đủ đâu, tiếp đây. Lấy giọt nữa. 2 giọt nữa. Cúi lên. Một giọt. Gì bóp khó khăn dữ vậy? Sợ bóp nó ra nhiều. Trời ơi, 2 giọt. trời ơi, vẫn là bóp khó khăn ghê luôn. Đây, đấy là bơ khói. Ôi nó tụt ở dưới đáy nè. Đây các bạn, nó đã đọc lại nè. Chúng ta sẽ khuấy nhiều không là chỉ có ở dưới đáy đọc ở thế chân thôi thôi. Phần này. Khuấy đầu lại đi. Thấy gì? Ôi đằng sau của nó ra rất là Dính. Nó còn mấy cái này. Này nha các bạn. Mình sẽ bỏ thêm 3 giọt này. 1 2 3 4 giọt rồi. 3 má ơi. Nó bị đổ các bạn ạ. khuấy từ từ thôi, khuấy nhanh qua nó đổ đấy. Các bạn lưu ý là quấy từ từ nhé. Quấy mạnh tay quá là sẽ giống mình đó. Đổ. Sao nó chỉ đông đậm ở chỗ này thôi vậy các bạn? Thấy cho mẹ nè. Cho mẹ đi. Được. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Đấy, đây là bảo là 12 cộng với lại 5 đúng không? 5 giọt đúng không? 17 giọt nha các bạn. 17 giọt rồi. Đây cho bạn xem nào, hình như nó hơi bị ấy Cứng cầm các bạn. Rồi kiểu như không thành. Đây chỉ là trời ơi nó cứng. Đây chỉ là một cái video chỉ làm thôi nha các bạn. Không thành công thì nó cũng lần sau thì mình sẽ làm lại. Bỏ nhiều giọt, bỏ nhiều quá. Thêm nước. Nước này, còn nước không? Được rồi. Quá nhiều rồi. Giờ nước quá. Đâm ra đủ rồi. Thôi kệ. Trời nó ra bọt này, ghê chưa? Nó ra bọt này. Ghê. Nó rất là loãng rồi. Bây giờ nó loãng rồi các bạn ơi. Đúng không? Nó hơi loãng rồi. Tí nữa chúng ta sẽ bỏ phần em bé vào đây. Cho nó thơm. Dần thành công rồi các bạn ạ. Nếu như thành công thì các bạn cũng coi như đây là một cái video giúp các bạn biết cách làm slime nhé. Còn không thành công thì coi như là làm thử nha các bạn. Nó đang rất là Đưa xuống đi. Nó đang rất là dính luôn.
nặng. Rất là nặng tại vì cái này nó không có ấy nổi. Nó có gì? Bây giờ chúng ta sẽ xài bàn tay các bạn. Này, con ơi, nó đủ ra nè. Quay đây. Nó đủ ra nè. Dạ như vậy. Nước nó ra ngoài tay. Đây. Mình sẽ trộn lên nha các bạn. Đừng, các bạn lưu ý là đừng bỏ nhiều giống như mình nhé. Bỏ nhiều giống 17 giọt. 17 giọt đấy các bạn. Còn trên video, các video khác thì mình thấy một chai hồ mà bỏ ít lắm luôn á. Đây, rồi bạn có thể bỏ xuống. Lại gần. Hả? Lại gần. Sắp thành công rồi nhưng mà vẫn hơi dính một xíu các bạn ạ. Đây này, vẫn Giờ hơi thì tới giai đoạn bỏ cái này cho nó hết dính nhé. phần em bé. Phần em bé cho nó hết dính và cho nó thơm. Đúng rồi. Dung dịch ra miệng rất là khô. Nó thơm mà. Nó hôi. Nó thơm. Nó hôi. Các bạn nghĩ dung dịch rửa miệng thơm hay khôi? Hãy comment ở dưới nhé. Bỏ vào đây à? Ừ. Dính qua. Dính thì bỏ thêm. Dính hết vào tay rồi. Đây nhé này. Wow, của mình đã hết dính rồi. Mình còn dính này lấy ra rồi. Wow. Rồi để cho nó đi đấy. Bạn Linh Nguyễn đã làm rất slam các bạn ạ. Đây là lần đầu tiên bạn ấy làm slam. Không phải nhiều lần rồi nhưng mà tại vì không có dung dịch ra miệng nên không thành công. Có lần làm thành rất nặng luôn. Hả? Mình nhớ à? Lấy cái bột mì đó. À. Làm slam mà thành rất nặng luôn. Tại bỏ nhiều bột năng quá mà. Như bột mì. Bỏ nhiều bột mì có nên là nó thành rất nặng luôn. Wow, chơi không hề đã. Hết pin Các rồi. bạn ơi, mình nói hơi nhỏ, hai tụi mình nói hơi nhỏ nên là các bạn hãy mở to la lên nhé. Này. Còn mình hết dính rồi. Yeah. Mình thấy nó chưa thơm thì mình sẽ bỏ tiếp vào. I'm okay. Ai Bỏ tiếp. nhiều thế. Bao nhiêu năm rồi. Hết là hết phân rôn sao? Phân rôn này đưa lấy ở đâu vậy? Của mẹ em. Còn Cậu đẩy lấy lùa mà. này đi không dùng à? Hai tụi con nhiều. Hả? Hai con nhiều. Hai mẹ con dùng. Đều dùng cho mục đích không chính đáng. Còn mẹ Như dùng cho mục đích làm trắng da. À lộn đời, làm dưỡng da. Như dùng cho mục đích. Đâu phải làm dưỡng da. Cái đó là làm cho nó mềm da luôn. Mẹ miêu lấy cái đó để mẹ miêu cạo râu. Cái đó mà cạo râu, cái đó cạo râu như thế nào? Đắp lên tất cả. Dùng kem cạo râu à? Mẹ bảo là mẹ dạy em với kem cạo râu. Thì đó là Cạo râu là cũng diễn. cái gì cũng dạy được hết. Diễn cái này đi, khỏi làm. Nói gì kìa. Mình rất thích cái này và mình sẽ không bao giờ bị dị ứng cái này. Hết dính rồi. Các bạn xem này, nó đã hết dính thành công. Và nó còn lỏng hơn cái này nữa. Đây này, cái này nó cứng hơn cái này các bạn ạ. Giờ cái này đã hơn cái này các bạn. Tại vì cái đó là slam số. Hả? Bảo bao nhiêu dung dịch vậy? 18, 20. Mình thích cái này hơn cái đó nhưng mà mình vẫn không thích slam. Nó thơm rồi mà. Nó thơm nhưng mà không thích, không biết tại sao nữa. Mỗi lần thấy slam mà cứ ngửi lâu là mắc ổn. Y như là đọc cái đó là chuyển động từ với gì. Đấy, tasty chưa?
Chị biết tận dụng slime đấy. Nghiệp À. tự chế. Này em dùng làm đủ á. Thì bây giờ chế tận dụng này.